Chào cả nhà. Bún hến là một món ăn rất là ngon. Bún hến mang đậm hương vị ẩm thực miền Trung. Tuy nhiên, hôm nay mình sẽ làm món bún hến theo cách của mình. Không có chuẩn vị của Huế, mà mình sẽ làm với các thành phần là hến và thịt ba chỉ, da heo chiên giòn, mắm nêm. Sau nhiều lần làm bún hến thì mình thấy làm bằng cái ruột hến của miền Trung. Cái hến nó khô và nó có màu đen, rất là thơm. Khi kết hợp với thịt ba chỉ, rút sườn thì cái món của chúng ta nó rất là đậm đà và một chút béo, rất là ngon. Bây giờ 300g thịt ba chỉ thái mỏng, mình đem ướp với một chút muối, tiêu và đậu hành. Tiêu thì mình xay dùng ngay cho nó thơm. Và ruột hến nè, đây là ruột hến miền Trung với cỡ vừa. Ruột hến này mình mua từ Quảng Nam gửi vào, và sau khi sàng cái cỡ lớn thì người ta sẽ sàng cỡ thứ hai là cỡ vừa này nè. Nó vừa hến ăn nó đậm đà mà nó không bị nhám như là cái hến siêu nhỏ, là cái loại mà sàng lần 3 đó, nó có cát. Nhưng mình dùng cái loại hến này, mình ướp với một chút hành baro, đậu hành, tiêu và muối, vậy thôi. Mình ướp trong 10 phút, rất đơn giản. Các thành phần thịt ba chỉ, hến mình đã chuẩn bị xong. Trong khi mình ướp 10 phút thì mình sẽ đi chuẩn bị ớt, hành, các thứ, và mình đi phi hành. Mình dùng đầu hành và hành baro. Mình phi với một chút dầu ăn. Cái món hến thông thường ở miền Trung mọi người thấy khi mà người ta bán ruột hến ở chợ thì người ta hay xắt cái đầu hành với hành lá và ớt lên trên. Đó là một cái loại gia vị rất phù hợp với hến. Sau khi mình phi thơm vàng đầu hành thì mình sẽ cho thịt ba chỉ vào, mình xào xăng. Xào khoảng 3 phút cho nó thiệt xăng như thế này. Và mình cho một chút nước vào. Mình sẽ nấu thêm 7 phút, mình đậy nắp. Mình để lửa lớn như này. Mình nấu 7 phút để cho nó ráo khô cái phần nước đi. Thì cái thịt của mình nó sẽ mềm vừa chín và nó đậm đà với các cái gia vị. Sau khi xào cho nó khô săn lại thì mình sẽ cho hến ướp 10 phút vào để mình xào chung với cái thịt ba chỉ này thêm 10 phút nữa, để hai cái thành phần này khi mà thịt ba chỉ mình ôm chung với cái hến thì một sự kết hợp hòa quyện rất tuyệt vời. Cái thịt ba chỉ nó có cái chút mỡ và cái vị thơm của nó ngấm vào trong hến, nó làm cho con hến của mình nó không chỉ đậm đà mà nó còn ương ướt, rất ngon. Và mình nấu 10 phút xong mình sẽ múc ra cho bé Hana cái phần không có ớt nè, không có hành lá nè. Phần còn lại cho 4 người ăn. Mình sẽ nêm ớt sắc nè, nước mắm và một chút xíu đường, bột ngọt. Sau đó mình sẽ đảo tiếp cùng với một chút hành lá. Mọi người đã thấy có mùi vị miền Trung, mùi vị hến rất thơm, rất đậm đà. Và mình tắt bếp. Như vậy là phần nhân của mình đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ đi làm da heo chiên giòn. Mình luộc da heo 5 phút. Sau đó mình rửa sạch và mình đem ra mình đâm nhuyễn. Mình lấy nĩa mình đâm như thế này. Nếu mình làm biếng, mình để lại một miếng, mình không có đâm, mình lấy dao mình rạch. Và sau đó mình sẽ pha nửa quả chanh với một muỗng muối ra một cái hỗn hợp. Mình sẽ thoa lên ở bên trên cái miếng da heo và mình đem phơi nắng 5 phút. Sau đó nó ráo thì mình sẽ quét lên một lớp thứ hai và mình phơi nắng thêm 5 phút nữa. Mọi người thấy miếng da heo mình rạch bằng dao không? Bây giờ mình sẽ bỏ vô nồi chiên không dầu. Mình chiên 180 độ 25 phút. Thì cái da heo của mình nó phồng lên, nó giòn với cái miếng mà mình đâm bằng nĩa. Còn cái miếng mình rạch bằng dao thì nó khá là chai. Bây giờ mình cắt da heo này ra để mình trình bày lên cái tô bún của mình. Đây
Phần rau ăn kèm mình sẽ bằm dưa leo. Mình bằm nhỏ, thái mỏng. Và mình ăn bằng rau thơm tía tô. Mọi người thích ăn rau cải con, xà lách hay là rau kinh giới vân vân thì mọi người có thể thêm. Và giá trụng, mình dùng cái loại giá có rễ dài để cho nó ăn tốt. Và mình pha mắm nè, 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước sôi để nguội. Mình khuấy đều. Sau đó mình sẽ cho tỏi băm, một chút gừng băm và ớt đỏ thái lát, bỏ hột. Mình khuấy đều để cho phần tỏi nó nổi lên trên. Và bây giờ mình sẽ cho mắm vào. Cái phần mắm này mình mua ở siêu thị, người ta đã pha có thơm hay là dứa băm rồi, cho nên mình sẽ không pha thêm thơm vào trong mắm nữa. Và sau khi trộn nó vừa ăn như thế này thì mình đã xong các thành phần để mình đi trình bày một tô bún nè. Mình cho giá trụng, cho một chút dưa leo thái và một chút rau tía tô. Sau đó chúng ta cho cái phần ba chỉ ôm với hến lên trên cùng. Lúc này nó đã rất là thơm rồi và hấp dẫn nữa. Món này từ bé Hana cho tới người lớn ai cũng thích. Và da heo chiên giòn mình sẽ cho lên trên cùng. Mọi người có thể thay thế da heo chiên giòn bằng đậu phộng chiên bằng dầu phộng cũng rất là ngon. Mà những cái tiệm bán bún hến của Huế người ta hay làm đó. Hay là có thể thay bằng bánh tráng nướng hay là bánh đa đó, cũng rất ngon. Bây giờ cái tô này ăn liền nè, mình ăn thử liền cho nên mình chan mắm lên luôn cái phần da heo chiên giòn luôn. Và mình trộn lên, mình ăn thử một miếng nha. Không thể kìm được cái sự thèm ăn, bởi vì nó rất là ngon, nó thanh bần và rất là ấn tượng. Ăn rồi thì sẽ nhớ mãi cái món này luôn. Miếng da heo giòn giòn với miếng thịt ba chỉ béo và thơm và hến miền Trung nữa, rất là ngon. Nếu mọi người thích công thức của mình, mọi người có thể làm thử. Nếu thấy video hữu ích thì like, share, đăng ký kênh. Cảm ơn mọi người đã xem video. Tạm biệt và hẹn gặp lại.